Thực ra mình thực hành thiền á, là mình phải ngồi dưới sàn trong cái tư thế đúng của ngồi thiền. Thì ngày mai tới giờ thực tập thiền mình sẽ dẹp hết ghế và mình trải mấy cái tấm đó ra để mình ngồi thiền cho đúng cái tư thế. Thì cô hướng dẫn trước nhất là cái chiêu thức thư giãn lưỡi. Tại sao lại là thư giãn lưỡi? Lưỡi là một trong cái cơ chế phát ngôn. Thành thử khi mình sử dụng lưỡi để mình dụng công, xem như mình khóa cái cơ chế phát ngôn lại. Tức là mình sẽ không có nói thầm, mình sẽ không có suy nghĩ. Thì cái chiêu thức này thực hành như thế này. Cái lưỡi của mình bình thường thì nó nằm bình thường ở trong khoang miệng. Bây giờ mình rút cái đầu lưỡi vô một chút xíu, rồi mình thư giãn. Tức là mình buông thả nó bình thường, chứ mình không có chĩa cái lưỡi lên trên nóc giọng. Hồi xưa thì người ta dạy mình muốn không suy nghĩ thì mình để cái đầu lưỡi lên trên cái nóc giọng, tức là lên trên cái nóc của cái khoang miệng, để lên vậy thì mình sẽ ngăn chặn được sự suy nghĩ hay là sự nói thầm. Nhưng mà khi mà mình để cái lưỡi mình lên vậy á, thì mình có cái tín hiệu ra lệnh cho nó phải để cái đầu lưỡi lên. Thì khi mình có cái tín hiệu khởi ra, có nghĩa là mình đã có niệm khởi rồi, và nó sẽ tác động vào trong giao cảm thần kinh, thì cái kết quả là không có tốt, tại vì có cái sự cố gắng. Thì bây giờ cái chiêu thức thư giãn lưỡi có nghĩa là cái đầu lưỡi mình rút vô chút xíu, rồi mình buông thả xuống. Buông thả, khi mình buông thả tức là mình relax á, buông thả cái đầu lưỡi xuống. Thì cái đầu lưỡi của mình nó không có chạm vào đâu hết ở trong cái khoang miệng của mình. Nó không có chạm vô răng, nó cũng không có chạm vô cái bên dưới của cái khoang miệng. Thì nó như thế này, gọi là thư giãn lưỡi. Thì khi mình thư giãn lưỡi, mình chỉ giữ cái biết mình đang thư giãn lưỡi thôi, thì mình sẽ có những cái kết quả mà bây giờ cô không nói trước, để quý vị làm rồi ai có cái cảm nhận gì nói lên thử coi đúng hay không. Được không? Thì mặc dầu mình ngồi trên ghế mình thực hành, nhưng mà mình cũng ngồi cái cột sống thẳng đứng, tức là cái lưng mình thẳng, cái đầu mình á thẳng, có nghĩa là cái mũi nó ngay rúng, chứ mình không có nghiêng qua nghiêng lại vậy không được. Cái mũi phải ngay rúng. Hai cái trái tay nó ngang với cái vai, có nghĩa là mình giữ cột sống thẳng, chứ mình không có khom tới vậy là sai. Đó, hai cái trái tay ngang vai, đầu mũi ngang với rúng. Cái tầm nhìn của mình thì là nhìn thẳng tới trước và nhìn bên xuống dưới này, xuống phía trước mình khoảng chừng 2-3 gang tay nhìn xuống. Tại sao mà mình cái tầm nhìn mình như vậy? Nếu mà mình nhìn ngang vậy á, thì mình có cái tín hiệu là mở mắt để nhìn, thì một lúc nữa mình sẽ mỏi mắt lắm. Mà nếu như bước đầu mình nhắm mắt lại thì mình dễ buồn ngủ. Thành thử ra con mắt mình nhìn xuống phía trước mình chừng 2-3 gang tay thôi, mở hé nhìn, mà cái mặt phải thẳng. Đó là cái tư thế ngồi thiền. Mà khi mà mình ngồi dưới sàn thì sẽ còn có những cái nói về tay, về chân này kia. Còn bây giờ quý vị cứ ngồi lưng thẳng ha, không có dựa vô vách. Hai tay thì để tay mặt ở dưới, tay trái ở trên, để thẳng xuống, xuôi theo người thẳng xuống. Hai ngón tay cái giao nhau. Và khi mình thực hành thì mình mở mắt kiến ra. Rồi bây giờ mới bắt đầu nè. Đầu lưỡi rút vô một chút xíu, thư giãn, thả lỏng xuống. Quý vị làm được không? Hai môi khép lại tự nhiên, hai hàm răng hơi hở ra, không có chạm vào nhau. Đầu lưỡi rút vô chút xíu, buông thả. Rồi quý vị chỉ biết mình đang thư giãn lưỡi thôi.
Quý vị làm đi trong 5 phút. Thôi ngừng đi, mới có 7 phút thôi. Cô thấy có người nhúc nhích rồi đó. Chắc ngồi thiền chưa quen. Sao quý vị? Ai làm được? Mà làm được là làm sao quý vị? Thì sao biết mình làm được? Rơi nước miếng. Sao nữa? Cái tâm mình sao? Không có lăng xăng, tâm tạm yên á, phải không? Thì mình biết rằng mình đang tỉnh thức, mình đang biết rõ ràng việc mình đang làm. Như vậy đủ rồi. Mình đừng tưởng tượng gì thêm rồi mình tưởng mình có thần thông. Khi quý vị thư giãn lưỡi, quý vị có buồn, có khổ không? Có không? Có giận không? Có mắng chửi ai không? Thì người nào mà dễ giận, dễ cau có đó thì thư giãn lưỡi. Người nào bị stress đó, thư giãn lưỡi. Tâm buồn phiền gì đó, thư giãn lưỡi thì hết buồn. Dễ quá rồi đó. Mấy người nào có mấy cái bệnh đó thì được đủ rồi đó. Như vậy ai áp suất máu cao, thư giãn lưỡi. Nhưng mà làm 5 phút chưa đủ nha. Ở đây mình mới bắt đầu thôi à. Quý vị phải làm 15 phút thì quý vị sẽ thấy cái kết quả nó nhiều hơn. Như vậy cái chiêu thức này dễ quá phải không? Phải không? Thì quý vị về nhà có thể làm bất cứ lúc nào mà không có sợ sai. Tại vì nó đơn giản lắm, không có sai. Mà mình làm mình thấy cái tâm mình lắng yên thì mình biết là mình làm đúng. Mình cảm thấy nhẹ nhàng thảnh thơi thì mình biết mình làm đúng đó. Thì những ai bị buồn phiền, chán nản, dễ giận hay là áp suất máu cao thì quý vị cứ thư giãn lưỡi thôi. Làm 15 phút, 20 phút. Sáng làm, trưa rảnh làm nữa, tối trước khi đi ngủ làm nữa. Thì quý vị sẽ điều chỉnh được những cái bệnh tâm thể thông thường của quý vị bằng cái chiêu thức dễ này. Cô giải thích cái chiêu thức thư giãn lưỡi trước. Khi mình thực hành thiền là mình đã sử dụng cái trí năng tỉnh ngộ của mình để mình thực hành thiền. Có nghĩa là mình chấp nhận cái pháp của Đức Phật dạy để mình thực hành. Thì tạm coi như mình đã tỉnh ngộ rồi. Mà cái gì tỉnh ngộ? Là cái trí năng của mình tỉnh ngộ. Nếu nó không tỉnh ngộ thì nó nghi ngờ, nó lười biếng, nó không chịu thực hành. Thì cái vùng tiền trán của mình, ngày mai cô sẽ khai triển rõ hơn, là cái vùng của ý căn, ý thức và trí năng. Như hồi sáng có cái sơ đồ cô chiếu lên PowerPoint đó, dùng tiền trán. Phía bên phải là ý thức, phía bên trái là ý căn. Thì cô tạm vẽ một cái hình tượng trưng cho cái vùng tiền trán. Đây là cái vùng tiền trán. Và cái não của mình nó chia ra làm hai. Thì bên mặt là ý thức, tức là tiền trán bán cầu não phải là vùng của ý thức. Tiền trán bán cầu não trái là vùng của ý căn. Nhưng mà ở trong vùng của ý căn có một cơ chế là trí năng. Cô chỉ hôm nay cô giới thiệu khái quát thôi, ngày mai cô sẽ giới thiệu trong một cái chủ đề mới. Thì mình thực hành thiền là mình sử dụng cái trí năng tỉnh ngộ của mình để mình thực hành thiền. Và mình thực hành cái chiêu thức thư giãn lưỡi, tức là mình sử dụng giác quan để mình thực hành. Và giác quan của mình là lưỡi. Khi mình thực hành thư giãn lưỡi có nghĩa là mình ra cái lệnh thư giãn. Và trong lúc đó mình giữ cái biết. Cái quan trọng của mình là ở chỗ mình có cái niệm biết. Còn có một cái cơ chế ở phía sau bán cầu não trái
là cái vùng này, phía sau bán cầu não trái là cái vùng của ba cái tánh thấy, nghe và xúc chạm. Thì tánh xúc chạm nó nằm ở trên gần đỉnh đầu, nó thuộc về cái thùy đỉnh. Thì tạm vẽ đây là cái vùng phía sau bán cầu não trái, tánh xúc chạm. Tánh thấy nó nằm ở gần thùy chẩm. Tánh nghe nó nằm ở ngang thùy thái dương. Thì khi mình thực hành thiền thư giãn lưỡi bằng niệm biết thì cái tín hiệu nó sẽ đi vào tánh xúc chạm. Tại vì sao? Tánh xúc chạm là từ da, mũi và lưỡi, thì nó sẽ đi vào tánh xúc chạm. Còn ở đây là tai, còn ở đây là mắt, nó đi vào tánh thấy đó. Thì khi mình thư giãn lưỡi và giữ niệm biết thì cái tín hiệu nó đi vào tánh xúc chạm, nó kích thích vào đó. Rồi tín hiệu đây sẽ truyền vào bên trong giữa não, tức là cái hệ thống viền não. Là limbic system. Trong hệ thống viền não, hồi sáng cô có chỉ có nhiều cơ chế. Bây giờ cô vẽ đơn giản nhất, không có nói ra quá nhiều cái gì nhức đầu trong ngày đầu. Nó tác động liền tới một cái cơ chế gọi là dưới đồi. Cơ chế này nó tác động vào đối giao cảm thần kinh, là tại vì mình thực hành đúng. Thì đối giao cảm thần kinh ở đầu dây của nó tiết ra một cái chất sinh hóa học. Sinh hóa học tức là biochemical. Cái chất sinh hóa học đó tên là acetylcholine. Acetylcholine. Thì sau đó nó tác động một dọc dây chuyền tới hệ thống tuyến nội tiết, và sẽ có một dọc dây chuyền những cái kết quả tiếp theo. Nhưng mà cô trình bày bữa đầu là đơn giản nhất như thế, để quý vị biết rằng khi mình thực hành thiền dù cho 5 phút, 10 phút, mình cũng tác động được hai chỗ. Thứ nhất, tác động được vào trong cái tánh xúc chạm của tánh giác. Khi nó tác động vào cái tánh xúc chạm của tánh giác thì mình thực hành thiền lâu ngày nó sẽ có trí huệ bật ra. Đây là một cái thuộc về trí tuệ tâm linh bật ra. Đồng thời cái tín hiệu nó tác động vào bên trong giữa não, nó đi tới đối giao cảm thần kinh thì nó sẽ tiết ra cái chất acetylcholine. Cái chất này khi tiết ra nó sẽ điều chỉnh áp suất máu cho quý vị, điều chỉnh cholesterol trong máu, điều chỉnh đường trong máu, và nó giúp cho mình phục hồi lại ký ức. Theo tuổi già, những cái tế bào trí nhớ của mình nó sẽ chết lần đi theo tuổi già. Nhưng mà bây giờ khi mình thực hành thiền đúng thì mình sẽ mọc ra những khớp thần kinh mới, và trong đó nó sẽ chứa thêm ký ức mới. Cho nên giống như là mình phục hồi được trí nhớ qua những cái phương thức thực hành thiền đơn giản. Ở đây cô chỉ mới giới thiệu bước đầu thôi. Còn khi mà cái tín hiệu nó đi vào trong cái hệ thống nội tạng thì nó điều chỉnh thêm nữa. Gan, tim, bao tử và hệ tiêu hóa, thì tất cả những cái đó nó đều tác động hết. Một khi nó tác động được đối giao cảm thì một dọc dây chuyền như sáng quý vị thấy đó, nó tác động vô nội tạng đó. Có cái hình hồi sáng cô chiếu lên đó, nó tác động vô phổi, vô tim, vô gan, vô mật, vô bao tử, đủ hết, hệ tiêu hóa. Nhưng mà cái đó nói nữa nó dài dòng lắm, cô nói tới đây thôi. Thì ai áp suất máu cao thực hành cái này cũng được. Ai bị stress thực hành cái này nó cũng tâm tĩnh lặng liền. Khi nó đi vào cái chỗ tánh giác này là tâm hoàn toàn tĩnh lặng nè. Tại vì chỗ này biết rõ ràng mà không có vọng tưởng xen vào. Như vậy biết rõ ràng, biết lặng lẽ thì là tâm an.
cho nên không có còn stress. Vọng tưởng là những cái niệm mình khởi lăng xăng trong đầu đó. Mình buồn, mình phiền, mình bực tức, mình cao có, trong đầu mình cứ lầm bầm mắng rủa ai đó, đó là vọng tưởng. Hoặc là giờ cô ngồi đây mà cô nhớ tới cảnh chợ bông Tết gì đó ở đây, đó là vọng tưởng, nó khởi lên lăng xăng trong đầu, cái bằng vọng tưởng. Nếu mà mình chịu thực hành thì mình sẽ đạt được cái kết quả. Quý vị về nhà cứ thực hành thử đi. Ai mà áp suất máu cao đó, trước khi thực hành đo thử là bao nhiêu, ghi vô giấy, rồi thực hành 10 phút, 15 phút, đo lại thử coi nó có xuống hay không thì biết. Như vậy cái chiêu thức này nó rất dễ, không có sợ mình làm sai đâu, phải không? Phải không? Chịu về thực hành thử không? Chịu. Chịu không? Chịu. Mà mình thực hành mình thấy nước bọt ra nhiều là mình biết đúng đó. Mà mình thấy cái người mình nó ấm lên là cũng đúng. Mình thấy cái tâm mình được yên là cũng đúng. Mình đừng giận cái mình thư giãn lưỡi liền, làm gì giận nữa được, phải không? Mình sắp nổi sân lên là bừng rồi, cái mình cho thư giãn lưỡi, cái là thôi tâm mình yên lại liền.